Hello, xin chào tất cả các bạn và các em học sinh. Rất vui được gặp lại tất cả các bạn và các em học sinh. Các em học sinh lớp 11 thân mến. Hôm nay chúng ta sẽ làm tiếp phần bài tập bài 2 giá trị lượng giác của góc lượng giác trong sách giáo khoa toán lớp 11 chân trời sáng tạo nha các em. Chúng ta đã làm xong tới bài số 4. Và bây giờ chúng ta sẽ qua bài số 5. Chứng minh các đẳng thức lượng giác sau. A. Sin mũ 4 trừ cos mũ 4 bằng 1 trừ 2 lần cos bình phương alpha. Như vậy ta đã chứng minh các em. Câu 5A. Sin mũ 4 thì ta có thể viết là thành sin mũ 2 trừ cos mũ 2 A bình phương trừ B bình phương thì bằng A trừ B, bằng A cộng B nhân A trừ B. Nhưng mà ta đã biết rằng sin bình cộng cos bình thì nó bằng 1. Nên đây nó sẽ bằng sin bình phương như vậy muốn biến thành cos bình phương này, ta biến cái sin bình phương này bằng 1 trừ cos bình phương alpha. Sin bình cộng cos bình bằng 1. Thì chia ra sin bình sẽ bằng 1 trừ cos bình. Đấy. Đây trừ cos bình nữa. Như vậy sẽ bằng 1 trừ 2 cos bình bằng vế phải. Điều phải chứng minh. Này là vế trái nè. Vế trái bằng. Là xong câu 5A. Ta sang câu 5B. Chứng minh tan alpha cộng cô tan alpha bằng 1 trên sin alpha cos alpha. Thì đây các em, tan alpha là bằng sin chia cho cos. B. Vế trái sẽ bằng tan alpha cộng cô tan alpha bằng sin alpha chia cos alpha cộng cos alpha trên sin alpha. Mẫu chung là sin alpha cos alpha nhân lên đây là sin bình cộng cos bình. Và sin bình cộng cos bình thì bằng 1. Đây bằng 1 trên sin alpha cos alpha bằng vế phải. Điều phải chứng minh. Đó. Rồi, sang bài số 6. Rút gọn các biểu thức sau. 1 trên tan alpha cộng 1 trên cotan alpha cộng 1. Như vậy bài đây mình làm như thế này các em. 6A 1 trên tan alpha cộng 1 trên cotan alpha cộng 1. Mẫu chung là hai cái này nhân nhau em. Đây mình sẽ nhân lên đây là cotan alpha cộng 1. Nhân cái mẫu này lên đây là cộng tan alpha cộng 1. Dưới này là tan alpha cộng 1. Nhân cái cotan alpha 1 bằng tan alpha cotan alpha cộng 2. Chỗ này mình nhân vô tan nhân cotan. Tan nhân cotan là bằng 1. Nhân qua đây là tan alpha. 1 nhân cotan là cotan. 1 nhân 1 là bằng 1.
Như vậy nó sẽ bằng tan alpha cộng costan alpha cộng 2 tan alpha cộng 2 luôn, tan alpha cộng tan cộng 2. Tử số giống mẫu số thì cuối cùng bằng 1 là xong. Ta qua câu 6B. Rút gọn cos pi trên 2 trừ alpha. Trừ sin pi cộng alpha. Cos pi trên 2 trừ alpha này là góc với góc alpha là phụ nhau, phụ chéo, cho nên cos bằng sin alpha. Sin của pi cộng alpha sin của pi cộng alpha này không? Alpha đây. Pi cộng alpha là nó qua tới đây. Sin alpha thì dương. Còn bên sin của pi cộng alpha thì nó là âm. Như vậy đây sẽ là bằng trừ với trừ thành cộng không? Cộng sin alpha. Như vậy đáp số của nó là bằng 2 sin alpha. Câu C. Sin alpha trừ pi trên 2. Sin alpha trừ pi trên 2 là bằng sin của trừ pi trên 2 trừ alpha. Sin nè của trừ. Đó. Mình nhân vô đây là trừ pi trên 2, nhân vô đây cộng alpha. Đây 6 pi là 3 cái vòng tròn, 3 nhân 2 pi, ta bỏ đi. Như vậy cộng cos của trừ alpha. Tan pi thì pi đi cũng bỏ đi, trừ tan alpha. Cái này 3 pi cũng bỏ đi, như vậy nha, cotan của trừ alpha. Rồi sẽ bằng sin của trừ alpha là bằng trừ sin alpha. Cos đối như vậy cũng bằng cos alpha trừ tan alpha. Cos đối mà đây không phải cos cho nên có xuất hiện cái dấu trừ, trừ lên cộng cos tan alpha bằng đây với góc alpha là góc phụ nhau nhưng mà phụ chéo, sin đây sẽ bằng cos. Tan nhân cotan là bằng 1 trừ cotan là hết, cuối cùng đáp số là bằng 1. Như vậy cái câu C này các em, 6C đây là bằng 1 nha. Rồi ta sang bài số 7. Số 7. Thanh OM quay ngược chiều kim đồng hồ quanh góc O của nó. Quay đây là quay cùng chiều, quay ngược chiều là quay qua đây. Trên một mặt phẳng đứng và in bóng vuông góc xuống mặt đất. Trên mặt phẳng đứng này, đứng này và in bóng xuống mặt đất như hình 12 này. Vị trí ban đầu của thanh OA, vị trí ban đầu của thanh là OA này, từ OA này nó quay, lúc đầu nằm đây sao nó quay tới đây. Hỏi độ dài bóng O phẩy M phẩy của OM
khi quay được 1/10 vòng là bao nhiêu? Biết độ dài thanh OM là 10 cm. Kết quả làm tròn đến hàng phần 10. Thì đối với cái bài đây em, mình kẻ cái ra đây nè, thì cái độ bóng là cái đoạn này nè, và đây là cạnh huyền nè. Muốn tìm cái cạnh góc vuông này, ta lấy cạnh huyền này nhân cho cốt của cái góc đó nha. Mình làm theo cách đó thì cái bóng xuống đó là O phẩy M phẩy á. O phẩy M phẩy là chính là cái đoạn này nè. Sẽ bằng cái đoạn OM này là bằng 15 cm này em, 15 nhân cho cốt, nhưng mà đây là mình dưới trị dương cho mình lấy giá trị cốt. Ba vòng 1/10 này là 3 vòng 1/10 này là 31/10. Mình nhân cho một vòng là 360 độ. Đó. Sẽ bằng 15 nhân cho cốt 1116 độ. Thì mình bấm máy tính được em, là nó ra 12,1 cm. Đó nha, đó là bài số 7, là chỉ đơn giản thôi. Vài bữa nữa khi nào mà các em học mà muốn mà tính cái cạnh này nè thì nhân cho cốt, bởi vì cái trục cốt nằm đây. Còn muốn tính sin thì mình lại nhân cho, mình lại dùng sin đã ra được cái trục đứng này, đoạn đứng này. Muốn tìm cái đường nằm ngang này thì mình nhân cho cốt alpha, và tìm cái trục đứng này thì mình nhân cho sin alpha. Ta sang bài số 8. Khi xe đạp di chuyển, van V của bánh xe quay quanh trục O theo chiều kim đồng hồ với tốc độ góc không đổi là 11 radian trên giây. Hình 13. Ban đầu van nằm ở vị trí A, nằm ngang này em ở đây. Hỏi sau 1 phút di chuyển, khoảng cách từ van đến mặt đất là bao nhiêu? Biết bán kính OA là bằng 58 cm. Giả sử độ dày của lốp xe không đáng kể. Kết quả làm tròn đến hàng phần 10. Thì đối với bài đây là mình phải tìm cái góc đó các em. Cái góc alpha nè sẽ bằng omega nhân cho t là bằng 11. T của mình đây là 1 phút nên nhân cho 60 giây á, là bằng 660 radian. Như vậy khoảng cách từ van đến mặt đất thì mình sẽ lấy nè. Khoảng cách từ van đến mặt đất là nè, và nếu mình cái van nằm phía trên này thì nó sẽ bằng R này cộng cho cái đoạn đây này. Nếu mà nằm dưới này thì mình lấy cái khoảng cách này trừ cho cái đoạn này. Mà trong cái lượng giác là nó có hai cái là khi mà cái góc alpha nằm dưới đây thì tự động chỗ này nó khoảng cách nó sẽ âm, cho nên khoảng cách của mình sẽ bằng luôn luôn lấy R cộng cho cái khoảng này, khoảng cách này thì mình sẽ R của mình là bằng OA là 58 này, cộng cho
Hồi nãy thầy nói rồi, cái độ đứng này là mình nhân cho sin. Mình lấy R nhân cho sin, R là 58 nè. Cộng cho 58 sin. Sin của alpha, nhưng mà alpha lại nằm dưới, nó quay ngược. Tức là góc alpha mình đang là trừ 660. Đó. Như vậy mình lấy 58 nè. Cộng cho 58 nhân cho sin của trừ 660. Là nó ra 42,8 nè. Gần bằng 42,8 cm. Đó. Nếu mà nó nằm tại đây thì cái sin này sẽ mang dấu dương, sẽ cộng, tự động nó cộng vô thôi. Dương âm là do cái sin này thôi. Cái góc nó nằm dưới này, nằm ở phía bên này thì nó sin nó tự động âm. Mà nằm ở trên đây thì sin nó sẽ dương thì tự động nó sẽ cộng vô. Như vậy các em học sinh lớp 11 thân mến, bài số 2 giá trị lượng giác của góc bằng giác đến đây là hết rồi nha các em. Và hôm sau mình sẽ học bài số 3 công thức lượng giác. Ở đây thầy xin chào tạm biệt tất cả các em và hẹn gặp lại nha.